Rồi, xin chào tất cả anh em nhé. Hôm nay Máy móc Minh Chí xin trở lại với tất cả anh em. Một cái video cũng chính là một cái câu hỏi mà rất là nhiều anh em đang băn khoăn trong cái thời gian qua. Đấy chính là nếu mà chơi tarot Ren thì chúng ta sẽ chơi cái loại tarot nào là hợp lý nhất. Ở đây tôi có 3 sản phẩm. Ở giữa của anh em, đây chính là hộp sản phẩm tarot tạo gen nhựa do Trung Quốc sản xuất. Còn bên tay phải tôi đây là tarot tạo gen hộp sắt của Đài Loan sản xuất. Còn bên này thì là tarot tạo gen hộp sắt nhưng mà là hàng xịn của CMAT. Thì tôi sẽ để 3 sản phẩm này và tôi sẽ đánh giá từng sản phẩm một cho anh em chúng ta có cái nhìn sâu hơn về cái dòng tarot này nhé. Đầu tiên là cái dòng tarot hộp nhựa này. Đấy chính là một trong những cái sản phẩm rất là rẻ của Trung Quốc sản xuất. Thì sản phẩm này rất thích hợp cho những anh em nào, chúng ta mới bắt đầu bước chân vào cái nghề chơi cái dòng tarot gen. Nó sẽ có từ 0,5 ly cho đến 12 ly, cả gen trong và gen ngoài luôn. Kích cỡ thì nó đã ghi in sẵn ở trên cái bao bì đây, anh em có thể nhìn thấy. M3 x 0,6, 0,75 đây, 5 x 0,9 đây. Anh em nhìn thấy chưa? Hai tay công, một tay kẹp và một tay giữ, cả tay công ở giữa nữa. Thì cái sản phẩm hộp nhựa này là một trong những cái sản phẩm rất là rẻ để cho những anh em nào chúng ta mới bắt đầu bước chân vào dòng chơi dòng tarot gen này thì nên chơi cái hộp nhựa này để chúng ta tìm hiểu kỹ hơn. Đấy, những anh em nào mà đã thông thạo rồi, chúng ta nên chơi tiếp đến cái dòng hộp sắt. Hộp sắt này là một trong những cái dòng khá là thông dụng mà tôi hay bán. Thì nếu mà ở trên sắt thì là có thể là hơi khoai, nhưng mà nếu mà trên nhôm thì là cực kỳ chất lượng luôn. Sản phẩm hộp sắt này thì là của Đài Loan sản xuất, còn hộp nhựa này là của Trung Quốc sản xuất. Sản phẩm được đựng trong một cái hộp bằng sắt rất là đẹp, rất là bắt mắt, rất là thời trang. Đấy, có bao bì rõ ràng của nhà sản xuất. Cái sản phẩm tarot hộp sắt này nhá, cũng là 40 chi tiết. Thông số của nó là 0,5 ly cho đến 12 ly, cả gen trong lẫn gen ngoài. Cũng bao gồm hai tay công. Tất cả các chi tiết trong này gộp lại là 40 chi tiết. Thì bên mình hay gọi là bộ tarot 40 chi tiết. Hộp nhựa và hộp sắt. Nếu như anh em đã chơi qua hai cái dòng này rồi mà vẫn chưa cảm thấy phê, chưa cảm thấy ưng ý, thì tôi xin giới thiệu tiếp với cả anh em sản phẩm tarot tạo gen hộp sắt mạ vàng của Đài Loan CMAT sản xuất. Thì cái thương hiệu CMAT thì tôi nghĩ là quá là uy tín rồi, thành ra anh em chúng ta không cần phải bàn cãi nữa. Cái sản phẩm mạ vàng này nhá, thì nó cũng giống cái hộp sắt này thôi, nhưng có điều khác là cái chất liệu thép của nó cũng như là cái công nghệ của nó hơn thằng hộp sắt này về cái độ cứng này, độ chắc chắn này và độ chất. Thì giá của sản phẩm thì tôi sẽ tính ra sau. Sản phẩm này sẽ là rẻ nhất, hộp nhựa. Tiếp đến là tarot hộp sắt loại màu bạc. Cuối cùng là cái loại mạ vàng này của CMAT. Đấy, loại mạ vàng này thì dành cho những anh em là chúng ta đã chơi rất là quen với cái dòng tarot gen rồi. Đấy, có kinh nghiệm và anh em chúng ta có điều kiện kinh tế một chút. Bởi vì cái dòng mạ vàng này chi phí của nó cũng sẽ đắt hơn hai cái sản phẩm trên. Anh em chúng ta có thể nào cân đối, cân nhắc trước khi mà chúng ta chơi để làm sao mà kinh tế hợp lý nhất. 3 bộ sản phẩm này nhá, Máy móc Minh Chí vẫn đang phân phối toàn quốc. Anh em có nhu cầu liên hệ với cả tôi nhá. Máy móc minh chí.com 0915 498 666. Sản phẩm miễn phí vận chuyển toàn quốc. Cam kết với anh em là đúng như trong video quảng cáo luôn. Khi nào đến nơi thì cho phép anh em xem hàng, kiểm tra hàng trước khi thanh toán tiền nhá. Trên đây là tôi đã nói rõ 3 cái thông số chi tiết của các dòng tarot. Hy vọng rằng cái video này nó sẽ giúp ích được phần nào với những anh em mà chúng ta đang băn khoăn về cái vấn đề tarot gen nhé. Cảm ơn anh em đã xem video và hẹn gặp lại anh em ở những cái video sau nhé.